Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là tập 176 đã tạm khép lại hành trình của Hàn Lập trong phần 5 của Phàm Nhân Tu Tiên. Dự kiến khoảng 6 tháng sau, chư vị đạo hữu sẽ gặp lại hắn trong một phiên bản hoàn toàn mới. Và trong thời gian chờ đợi, hãy cùng mình tiếp tục khám phá những diễn biến hấp dẫn nhất của tập 177 các bạn nhé. Hàn Lập sau khi rời Mộ Lan Thảo Nguyên, nhờ thân thức cường đại nên dễ dàng tránh né các toán tuần tra và tiến vào Phong Nguyên Quốc. Tại đây, khi bay qua một ngọn núi vô danh, hắn cảm nhận được dao động linh khí kịch liệt. Dừng lại quan sát thì nam chính của chúng ta phát hiện một pháp sĩ Nguyên Anh sơ kỳ đang áp đảo 5 tu sĩ kết đan kỳ. Tên pháp sĩ dùng một chiếc vũ phiến màu vàng tạo ra cơn lốc khổng lồ giam cầm cả 5 người và huyễn hóa ra một bàn tay vàng định bắt sống nữ tu sĩ tuyệt sắc trong nhóm. Lúc này, hắn ta đắc ý cười lớn quát: "Ha ha, rượu mới không uống lại thích uống rượu phạt, làm cho bổn thượng sư mất công tốn sức, thật sự không biết tự lượng sức." Lời vừa dứt, bàn tay vàng chộp lấy nữ tu, nhưng chính tại khoảnh khắc ấy, Hàn Lập từ xa đã bắn ra một đạo thanh nguyên kiếm khí, đánh bay vũ phiến và phá tan cơn lốc cứu nguy cho nhóm tu sĩ. Tên pháp sĩ kinh hãi nhìn về phía hư không quát lớn: "Là ai? Nếu có dũng khí phá pháp thuật của bổn thượng sư thì cần gì phải lén lút không dám gặp?" Nghe vậy, Hàn Lập cười khẩy hiện thân, hắn lạnh lùng đáp: "Không phải là ta lén lút, mà là các hạ tu vi không đủ, nhìn không ra sự tồn tại của Hàn mỗ mà thôi. Xem bộ dáng các hạ chắc mới tiến cấp lên Nguyên Anh kỳ không lâu, so với những người ta gặp qua ban đầu thì còn kém xa." Bị sỉ nhục trước mặt đám tu sĩ cấp thấp, tên pháp sĩ cay cú tung ra 2 quả cầu vàng biến thành 2 con thổ long khổng lồ tấn công Hàn Lập. Ở phía đối diện, nam chính của chúng ta bình thản phun ra kiếm lam băng diễm, đóng băng 2 con rồng rồi dùng kiếm khí đánh nát vụn, sau đó thong dong thu lấy 2 quả cầu vàng. Chứng kiến một màn này, tên gia hỏa kia thất kinh, hắn ta cố giữ vẻ bình tĩnh và dò hỏi danh tính của Hàn Lập. Tuy nhiên, Hàn lão ma không trả lời mà vỗ túi linh thú, thả ra đàn phệ kim trùng. Vừa nhìn thấy đàn trùng, tên pháp sĩ hoảng sợ tột độ hét lên: "Phệ kim trùng, người lại có phệ kim trùng mà còn có nhiều như vậy!" Biết không thể địch lại, hắn lập tức hóa thành một đạo hoàng quang bỏ chạy thục mạng. Hàn Lập cũng không truy đuổi. 5 tu sĩ được cứu vội vàng đến bái tạ. Lão giả to béo trong nhóm tự xưng là Lôi Vạn Hạc của Hoàng Phong Cốc. Hàn Lập nhận ra cố nhân, hắn mỉm cười nói: "Xem ra ngày đó cách biệt, Lôi sư bá thật sự không nhớ tại hạ, nhưng mà năm đó sư bá tặng phương thuốc khiến cho Hàn mỗ vô cùng cảm kích và vẫn luôn nhớ trong lòng." Lôi Vạn Hạc kinh ngạc đến mức lắp bắp: "Sư bá, phương thuốc, ngươi là..." Lúc này, nữ tu nhiếp doanh nhận ra hắn và thốt lên đầy vẻ khó tin: "Ngươi là đệ tử Lý sư thúc, Hàn Lập Hàn sư đệ." Xác nhận thân phận xong, Lôi Vạn Hạc vô cùng bối rối trước việc sư điệt năm xưa này đã là tiền bối Nguyên Anh kỳ. Lão vội vàng đổi giọng cung kính nói: "Việc xưng hô sư bá này, Lôi mỗ tuyệt đối không dám nhận. Hàn tiền bối nếu đã tiến giai vào Nguyên Anh kỳ thì chính là tiền bối của vạn bối." Sau một hồi nói chuyện khách khí qua lại, Hàn Lập triệu hồi Ngự Phong Sa và mời cả nhóm lên xe để đưa mọi người rời khỏi vùng nguy hiểm. Trên đường đi, hắn tiếp tục hỏi thăm về sư phụ Lý Hóa Nguyên. Lôi Vạn Hạc buồn bã nói: "Hàn tiền bối, hơn trăm năm trước, Lý sư đệ trong một trận chiến với Mộ Lan pháp sĩ đã qua đời, mà phu nhân đệ ấy bởi vì không thể kết kim đan nên trước đây không lâu cũng đã mất rồi." Khi Hàn Lập hỏi về các sư huynh đệ đồng môn, Lôi Vạn Hạc thở dài đáp: "Môn hạ Lý sư đệ dù có 2-3 người đúng là rất có tư chất, đến cảnh giới giả đan, nhưng mà cuối cùng cơ duyên không đủ nên không thể kết đan thành công." Nghe vậy, Hàn Lập trầm mặc hồi lâu, nhiếp doanh hỏi hắn có ý định quay về Hoàng Phong Cốc không thì hắn thẳng thừng từ chối vì hiện tại bản thân đã là trưởng lão Lạc Vân Tông. Sau một hồi vòng vo, Hàn Lập chuyển sang hỏi thăm về Nam Cung Uyển của Yểm Nguyệt Tông. Một tu sĩ tên Đường Minh Hoa cung kính cho biết nàng đã kết Nguyên Anh và hiện là trưởng lão. Tuy nhiên, hắn tiết lộ một tin như sét đánh ngang tai đối với Hàn Lập. 3 tháng sau, Nam Cung sư thúc sẽ cùng với Ngụy trưởng lão của Hoài Ý môn cử hành song tu đại điển và sẽ chính thức trở thành song tu đạo lữ của Ngụy trưởng lão. Hàn Lập nghe xong, sắc khí bùng phát khiến tên tu sĩ họ Đường hoảng sợ cứng họng, bàn tay hắn siết chặt, sau đó gằn giọng thốt lên: "Song tu đại điển!" Sau khi trấn tĩnh lại, Hàn Lập che giấu cảm xúc, nói thác rằng mình chỉ là người quen cũ và sẽ đến tham dự đại điển. Tiếp đó, hắn hỏi dò về cái tên Nam Cung Bình. Đường Minh Hoa khẳng định chắc nịch: "Bổn tông nếu có người như thế thì vạn bối sao lại không biết được? Vạn bối có thể bảo chứng với tiền bối rằng trong tông đích xác chẳng có nữ tu sĩ nào như thế." Điều này giúp Hàn Lập xác nhận suy đoán của mình về thân phận thật của Nam Cung Bình năm xưa chính là Nam Cung Uyển cố ý hóa trang. Lúc này thì mọi người cũng đã đến biên giới an toàn. Hàn Lập dừng xe và lạnh lùng nói: "Tại hạ cùng các vị chia tay nhau ở đây vậy. Hàn mỗ còn có sự tình trọng yến khác nên sẽ không tiếp tục đưa tiễn nữa." Sau khi Hàn Lập rời đi, nhóm tu sĩ bắt đầu bàn tán xôn xao về tốc độ tu luyện khủng khiếp của hắn. Tu sĩ họ Tiễn nhận định nếu không xảy ra điều gì ngoài ý muốn thì vị Hàn tiền bối này trong vòng ngàn năm tới đây cũng đủ để thành một đại nhân vật ảnh hưởng đến toàn bộ tinh thế của Thiên Nam. Về phần Hàn Lập, khi còn lại một mình, hắn không còn che giấu sự chấn động trước tin Nam Cung Uyển sắp lấy người khác. Hắn nhớ lại mối duyên xưa và khẳng định nàng là nữ nhân của mình. Trong lòng hắn hạ quyết tâm sẽ không để khánh điểm 3 tháng sau được diễn ra thuận lợi. Đến đây thì cũng hết tập 177 Phàm Nhân Tu Tiên. Ấn đăng ký kênh YouTube review 5 phút để không bỏ lỡ diễn biến tiếp theo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.